Cái này tình trạng là new full bóc nhựa. Đây là về zin như này. Cốt đồng, mạ chrome bóng. Sản xuất năm 2002. Bản thị trường nội địa Mỹ. Chủ đề phía dưới này là khắc. Đây là cây cầu River Rin, kỳ quan của nước Mỹ, bắc qua sông Mississippi. Toàn bộ phần dưới này là khắc. New full box, mới 100%, chưa qua sử dụng. Đẹp không tì vết nhé. Đây là ngoang này do tay mình bẩn động vào thôi. Có thể lách tem quay ở phía trong cho anh em xem. Vỏ ruột trùng tháng 5 K02, cũng sản xuất rất là lâu rồi, trên 20 năm rồi. Ok, cảm ơn anh em đã xem clip.